危急时刻，一道强横的气息从天而降。众人决定先联手制服斗圣残骸，而萧野得知老师已被转移，如今下落不明，顿时陷入危机之中。Lúc này, đúng vào lúc Tiêu Viêm tưởng chừng như đã thành công giải trừ độc tố cho Thanh Lân thì đột nhiên một luồng đấu khí hùng hồn tỏa ra. Sau đó, lấy nàng làm trung tâm hư ảnh 9 con mãng xà cũng liền hiện ra, gầm lên một tiếng thét chói tai, sau đó nó liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm mà công kích. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền tăng tốc tránh né. Dưới thân pháp huyền ảo, thân hình Tiêu Viêm chỉ trong thoáng chốc đã đảo qua đảo lại, thoát khỏi công kích tới từ 9 cái đầu kia. Thế nhưng, 9 con mãng xà lại công kích cực kỳ quyết liệt. Tới đây, Tiêu Viêm không nhân nhượng nữa, sau lưng một con tử long màu tím xuất hiện. Sau đó, Tiêu Viêm quát lớn, theo cử động của cơ thể, anh ấy liền vung tay điều khiển tử long phóng về phía cửu đầu mãng xà. Khoảnh khắc hai bên va chạm, một vụ chấn động cũng liền bạo phát. Đến khi hai luồng ánh sáng bạo nộ thì nơi đây xuất hiện những trận rung động liên hồi. Nhất thời, cả tinh vận các cũng bị lay chuyển khiến mọi người không khỏi kinh ngạc, bên ngoài mọi người vô cùng xôn xao. Còn trong gia mật thất, sau một đòn kia, 9 con mãng xà mới từ từ hóa nhỏ rồi lại trở về nơi có hình xăm trên lưng của Thanh Lân. Khi mọi thứ kết thúc, cũng là lúc cô nàng tỉnh táo lại, Thanh Lân đi về phía Tiêu Viêm. Thấy thế, nam nhân kia liền chạy tới hỏi, Thanh Lân, muội không sao chứ? Khi nãy đã xảy ra chuyện gì? Thứ kia là... Đó là linh hồn của viễn cổ thiên xà. Không đúng, ta nhớ rõ trên cổ thư không đề cập tới việc viễn cổ thiên xà có 9 đầu. Ta cũng không biết, khi xưa ta lạc vào hang động chứa đầy hài cốt, trong lúc ta sử dụng bích xà tam hoa đồng thì bị một đạo linh hồn dung nhập. Thứ này rất khó thuần phục, chỉ khi thực lực của ta tăng lên, ta mới có thể dần áp chế nó. Ngươi từng nói, bích xà tam hoa đồng không có khả năng khống chế ma thú có huyết mạch từ thời viễn cổ cơ mà. Viễn cổ thiên xà này chỉ còn lại linh hồn mà thôi. Hơn nữa, nó cũng muốn ở cùng với ta. Nếu không, ta sao có thể khống chế được? Thời viễn cổ, có hai loại ma thú là viễn cổ thiên xà và thôn thiên mãng. Cửu u địa minh mãng bây giờ cũng chỉ là hậu duệ của bọn chúng mà thôi. Nghe đến đây, Tiêu Viêm không khỏi nhớ đến Thải Lân. Trầm tư giây lát, anh ấy lại nhìn Thanh Lân hỏi, độc tố trong cơ thể muội đã được giải quyết rồi chứ? Đúng vậy. Hơn nữa, ta đã đạt tới nhất tinh đấu tôn. Nếu thi triển bích xà tam hoa đồng, thực lực có thể so với tứ tinh đấu tôn của ma thú loại rắn. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu. Sau đó, anh ấy cùng Thanh Lân liền rời khỏi đây. Không lâu sau, ở tại đại điện của Tinh Vận Các, khi Tiêu Viêm vừa tới thì cũng là lúc Dược Lão bắt đầu quá trình hấp thu hồn anh quả. Theo ánh mắt của Tiêu Viêm và Phong Tôn Giả nhìn ra xa, Dược Lão thân hình đang lơ lửng trên không trung. Theo bàn tay của ông từ từ vận chuyển, dược lực từ hồn anh quả như một dòng chất lỏng màu vàng từ từ đi vào trong cơ thể Dược Lão. Nhất thời, từng luồng kinh lực cũng liền tỏa ra xung quanh, và sau một hồi, quá trình đó rốt cuộc cũng thành công. Rất nhanh, khi Dược Lão vừa mở hai mắt thì ở phía xa, Tiêu Viêm cùng Phong Tôn Giả cũng đi tới. Nhìn lão sư, Tiêu Viêm hỏi, lão sư, căn nguyên hồn lực của người khôi phục hoàn toàn chưa? Nghe vậy, Dược Lão gật đầu đáp, đã khôi phục đến mức cao nhất. Việc luyện chế thân thể cho người hẳn có thể tiến hành rồi chứ? Người có đủ nguyên liệu luyện chế rồi sao? Đúng vậy, mấy năm nay, đệ tử đã tìm được đủ những loại dược liệu cần thiết. Lời Tiêu Viêm vừa dứt, anh ấy liền mang tất cả những thứ mà mình thu thập trong mấy năm nay và đưa cho Dược Lão xem. Nhìn bát phẩm đan dược trước mắt, Dược Lão cười nhẹ nói, tiểu tử tốt lắm, mấy năm nay việc luyện dược cũng có tiến bộ rồi. Trần ca, người cứ yên tâm đi, khi Tiêu Viêm lấy chức quán quân của đan hội thì còn trẻ hơn người năm đó vài tuổi. Nói xong, Phong Tôn Giả đột nhiên lôi ra một bộ hài cốt của tứ tinh đấu tôn rồi nói, bộ hài cốt này là của gã cừu gia năm xưa của ta, lấy nó luyện chế thân thể đi. Tới đây, ông nhìn Dược Lão hỏi, ba loại tài liệu này đều là những tài liệu tốt nhất để luyện chế. Việc khôi phục thực lực đỉnh phong trước kia có lẽ không vấn đề gì, nhưng không biết liệu có thể đột phá đến cấp bậc đấu thánh không? Rất khó, đấu tôn và đấu thánh là hai cảnh giới hoàn toàn khác nhau. Được rồi, nếu đã đủ tài liệu, vậy ngày mai chúng ta bắt đầu. Khi ngươi khôi phục lại thực lực đỉnh phong thì Tinh Vận Các mới không sợ hồn điện đến gây sự. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Dược Lão đều gật đầu, ánh mắt cả hai khẽ nhìn về phía xa xăm, vẻ trầm tư hiện lên trong đôi mắt. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã ở bên trong gia mật thất. Rất nhanh, anh ấy đã liền lấy ra cái xương sườn đấu thánh cầm trên tay. Nhìn những ký tự kỳ bí trên khối xương sườn kia, Tiêu Viêm không hiểu thứ đó là gì. Một lúc sau, anh ấy mới phát hiện bên ngoài của nó có phong ấn. Tới đây không chậm trễ, hỏa diễm trên tay Tiêu Viêm lập tức tuôn ra. Ngay sau đó, anh ấy bắt đầu thiêu đốt cái xương sườn kia. Tuy nhiên, thứ kia lại không dễ dàng thiêu đốt chút nào. Cũng bởi vậy, quá trình Tiêu Viêm tinh luyện nó mất rất nhiều sức lực. Và rốt cuộc sau một hồi, Tiêu Viêm cũng thành công. Trải qua quá trình tinh luyện, cái xương sườn kia đã hóa thành một đoàn chất lỏng màu vàng kim. Nhìn nó, Tiêu Viêm có chút nghi hoặc. Bàn tay khẽ động, anh ấy liền hướng về phía đoàn chất lỏng đang lơ lửng kia và chạm vào nó. Thế nhưng, vừa khi Tiêu Viêm chạm vào thứ kia, anh ấy đột nhiên giật mình phát hiện đoàn chất lỏng này đang dung nhập vào cơ thể mình. Dần dần, nó chạy khắp cơ thể khiến màu da của Tiêu Viêm xuất hiện một lớp ánh vàng nhàn, khiến anh ấy có cảm giác đau đớn. Nhất thời, Tiêu Viêm không chịu đựng được cơn đau ấy mà vùng vẫy dữ dội.
đau đớn không chỉ ở bên ngoài mà linh hồn Tiêu Viêm cũng bị trùng kích. Giờ khắc đó, Tiêu Viêm chỉ có thể ôm đầu mình mà gầm lên từng tiếng mà thôi. Thế nhưng bất chợt, đang trong lúc vùng vẫy, linh hồn Tiêu Viêm lại đột nhiên xuất hiện ở trong không gian kỳ lạ, làm anh ấy như đứng hình. Xoay người nhìn xung quanh, Tiêu Viêm thấy trước mắt mình là một vị lão nhân giống y hệt với bộ hài cốt lúc trước ở trong di tích đấu thánh. Còn phía xa, nhìn Tiêu Viêm, thanh âm của người kia đột nhiên vang lên nói: Đại Tiên Tạo Hóa Trưởng là đấu kỹ thiên giai cấp thấp do bổn tọa dùng công sức cả đời dung hợp rất nhiều loại đấu kỹ mà sáng chế ra. Bộ trưởng pháp này lấy trưởng phá thiên, lấy lực đánh vỡ vạn vật. Ngươi có thể tìm được bí mật bổn tọa giấu bên trong hài cốt, coi như là ngươi có duyên. Chính vì vậy nên ngươi mới bị Kim Linh Tiên rèn luyện bàn tay. Nhớ kỹ, Đại Tiên Tạo Hóa Trưởng phải sử dụng bàn tay đã bị rèn luyện mới có thể thi triển thành công, nếu không chắc chắn sẽ bị phản phệ. Nói xong, thân ảnh kia bắt đầu di chuyển thân mình. Vừa làm, ông vừa nói cho Tiêu Viêm biết cách để vận năng lượng vào trong cánh tay. Xong xuôi, theo cánh tay của ông đánh ra, một chiêu Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng chứa năng lượng đáng sợ như hủy thiên diệt địa xuất hiện. Nhìn luồng ánh sáng màu đen đang hút mọi thứ xung quanh kia, Tiêu Viêm cũng phải kinh hãi bởi vì lần trước, suýt chút nữa mình cũng bị nó lấy mạng. Còn vị lão nhân kia, sau khi kình phong tới từ Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng kết thúc, thân ảnh của ông từ từ mờ dần, thanh âm vang vọng nói: Tạo Hóa Thánh Giả, nhớ kỹ, đây là tên bổn tọa. Lời ông vừa dứt, thân hình cũng liền biến mất, Tiêu Viêm từ sâu trong linh hồn cũng liền tỉnh lại. Tới đây, nhìn vào cánh tay của mình, anh ấy lẩm bẩm nói: Thì ra chỉ khi bàn tay trải qua sự rèn luyện của Kim Linh Tiên mới có thể thi triển được, ta phải thử xem sao. Nói xong, xoa xoa đôi tay, hít sâu một hơi thật sâu, Tiêu Viêm liền vận chuyển đấu khí theo lộ tuyến kinh mạch ghi nhớ trong đại não. Nhất thời, trước mắt Tiêu Viêm, một quả cầu vàng rực cũng liền hiện ra. Thế nhưng tới đây, Tiêu Viêm lại phát hiện đấu khí tiêu hao rất nhanh. Tuy nhiên, đến khi quả cầu kia ngưng tụ năng lượng đến cực điểm, một cái lỗ đen cũng liền hiện ra, khắp nơi xung quanh căn phòng đều bị nó thôn phệ. Cảm nhận nguy hiểm, Tiêu Viêm lập tức thu hồi cánh tay lại. Nếu quả cầu năng lượng vừa rồi đánh ra, chỉ sợ tinh vận các cũng bị nó nuốt chửng. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: Đại Tiên Tạo Hóa Trưởng, không biết lần sau gặp lại, Trích Tinh lão quỷ thế đấu kỹ này hắn sẽ thế nào đây? Nói xong, trên mặt Tiêu Viêm hiện lên một nụ cười nhẹ. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Dược lão và Phong Tôn giả đã có mặt ở trong đại sảnh rộng lớn. Trước giờ phút thiêng liêng, Tiêu Viêm nhìn lão sư hỏi: Lão sư, việc luyện chế thân thể sẽ bắt đầu ngay bây giờ, người chuẩn bị chưa? Nghe vậy, Dược lão cũng liền gật đầu. Còn bên cạnh, Phong Tôn giả nhìn Tiêu Viêm nói: Người cứ yên tâm luyện chế thân thể, chuyện đảm bảo an toàn cứ để ta. Nghe được lời này, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu rồi nhìn Dược lão nói: Lão sư, con sẽ luyện chế thân thể trước. Một khi thành công, người phải lập tức tiến vào trong đó, hoàn thành bước dung hợp này. Nghe vậy, Dược lão gật nhẹ đầu. Và liệu rằng tiếp theo quá trình gian nan ấy sẽ diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!